Giới thiệu đến anh chị em máy ghép gỗ thanh tự động với chiều dài ghép tối đa là 4 mét. Dòng máy thường được ứng dụng tại những nhà máy nội thất gỗ tự nhiên nguyên khối và đặc biệt là các nhà máy làm ván tấm hay các sản phẩm nội thất với kích thước lớn. Thông qua máy ghép dọc này, các thanh gỗ ngắn sẽ được kết nối với nhau bằng cách nối mộng finger hay còn gọi là mộng răng lược với kiểu ghép này và kết hợp với keo giúp thanh gỗ ghép ra đạt chất lượng và độ bền cao. Tốc độ ghép của máy nhanh nhờ vào hệ thống nạp phôi tự động. Một tip nhỏ trong video clip này là anh chị có thể ghép được những thanh ngắn hơn trên máy bằng cách kê một phần thanh gỗ vào phía dưới tại vị trí cảm biến độ dài phôi. Khi đó, các thanh khi đạt kích thước theo mong muốn sẽ được ghép và đẩy ra theo kích thước mong muốn. Anh chị em quan tâm đến dòng máy này, hãy liên hệ ngay với Quốc Duy để nhận tư vấn và báo giá ưu đãi.